chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube của Khoen Star. Và mình là Thánh Trúc, mình là một thợ xỏ khuyên. Oh no, that is what they all say when they see me pouring some oil. Oh, then gets empty again. Hiện nay thì các bạn quan tâm rất là nhiều về cái cách chăm sóc sau khi xỏ khuyên. Thì lần trước thì Trúc cũng đã chia sẻ với các bạn về cái miếng Nopull để điều trị cái hạt bum và thẹo lòi ở tại nhà, thì được các bạn quan tâm rất là nhiều. Nhưng mà câu hỏi mà các bạn đặt ra là cách đeo như thế nào thì để cho cái miếng Nopull này nó có hiệu quả hơn. Thì hôm nay mình sẽ làm một vlog riêng luôn để dành mình có thể là giới thiệu nè, với lại là cách mà đeo Nopull như thế nào là hiệu quả, rồi những điều mà cần tránh nè, rồi cách vệ sinh nè. Như vậy thì các bạn sẽ có một cái quá trình điều trị nó sẽ tốt hơn. Và mời các bạn xem vlog này nhé. Và các bạn nhớ nha, đừng quên like và subscribe kênh YouTube của Khoen Star để cho Trúc có nhiều cái động lực làm nhiều cái vlog chia sẻ về xỏ khuyên cho các bạn, mình có thể tham khảo nhiều cái cách chăm sóc tốt hơn nhé. Thì hôm nay thì Trúc sẽ giới thiệu cho các bạn một trường hợp một bạn bị bum do xỏ helix, nhưng mà thay cái khuyên chữ U quá sớm nên làm cho cái vị trí xỏ của helix này nó bị bum hai mặt. Các bạn thấy là đây là mặt trước và ở đây là phía mặt sau đều có một cái hạt bum hết đây các bạn nha. Khuyên chữ U này nó nhỏ quá thì nó nẹp cái tay mình lại á, làm cho cái tay của bạn bị sưng. Thì hôm nay mình sẽ thay cái khuyên thẳng cho bạn và nẹp miếng Nopull ở phía trước và phía sau để cho các bạn xem cái cách mình nẹp với những cái điều mà cần lưu ý ha. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái khuyên này ra. Các bạn nhớ là cái khuyên này là sẽ vặn được hai đầu ha. Thì bạn vặn dịnh chắc một đầu, rồi còn đầu còn lại là mình sẽ vặn ra. Viên bi này thường ra các bạn mở ở nhà rất là khó luôn á. Rồi hôm nay mình sẽ đổi lại cái khuyên thẳng cho bạn và nẹp Nopull ở phía trước và phía sau, tại vì bạn bị hai mặt luôn ha. Thì cái điều mà cần lưu ý của mình á, khi mà mình sử dụng Nopull á, thì là làm thế nào làm cho cái miếng Nopull nó tiếp xúc sát với cái khuyên luôn nha, không có để nó bị lỏng nha các bạn nha. Tại vì nó bị lỏng thì nó không có ép chặt vô cái phần, nó không có tiếp xúc vô cái phần da nhiều á, thì nó sẽ không có tác dụng nha các bạn nha. Thì đầu tiên á, các bạn phải chọn cho mình một cái chiếc khuyên thẳng như thế này. Thì tùy theo kích thước cái hạt bum của bạn mà mình sẽ chọn chiếc khuyên dài hay ngắn nó phù hợp nha các bạn nha. Cái này mình đang sử dụng là khuyên 10mm nè. Nếu các bạn bum nhỏ thì sử dụng 8mm chẳng hạn. Còn bạn này là bum hai mặt nên mình phải nẹp hai miếng, thì mình sẽ sử dụng cái 10mm nha các bạn nha. Rồi, trước tiên là mình tiệt trùng cái khuyên trước ha. Còn cái miếng Nopull này á thì mình đã tiệt trùng rồi. Nếu mà các bạn mà mang cái Nopull vô rồi á, mà mình mua khuyên quá dài á, thì mình có thể sử dụng thêm cái đệm siết cái Nopull này nha. Nó rất là nhỏ luôn, nên khi mà các bạn đã đặt hàng của mình rồi về mở ra thì phải cẩn thận nha các bạn nha. Tại vì nó trong suốt nữa. Có số bạn nói là mình mua rồi nhưng mà mua về mở ra cái nó văng mất tiêu, nên các bạn phải có một cái mâm hay là một cái gì để lót lên. Rồi khi mình mở cái miếng Nopull ra thì nó có rơi thì mình vẫn thấy nha các bạn nha. Rồi trước khi mà mình vệ sinh á, mình mang cái Nopull này vô thì các bạn nhớ rửa tay sạch ha, hoặc mang bao tay nha các bạn nha. Rồi mình sẽ vệ sinh bằng nước muối sinh lý xung quanh trước nha. Rồi mình nhớ lau khô lại nha các bạn nha. Lau khô lại bằng đầu tăm bông khô nha.
Nếu mà bạn bị hạt bum á, ở trước với mặt sau luôn thì mình sẽ mang cả trước và sau là 2 miếng nha các bạn nha. Đây là miếng ở phía trước nè, mình sẽ gắn vô như thế này nha. Rồi sau đó là mình sẽ đẩy vô lỗ xỏ. Thì các bạn á, cái điều lưu ý nhất á, là làm sao là cho cái miếng Nopull nè nó tiếp xúc sát với cái hạt bum nha, nó mới có hiệu quả nha. Còn nếu bạn mà mang nó bị lỏng quá thì sẽ không có hiệu quả nha các bạn nha. Nó phải sát chặt với cái miếng Nopull nó mới có tác dụng nè. Nên có một số bạn mua về nói em mang không có tác dụng gì hết, là không phải, thật ra nó có tác dụng nha. Rồi cái trường hợp nào nếu mà mình lỡ mua khuyên dài quá mà nó còn lỏng á, thì mình có thể dùng cái miếng đệm nè, miếng đệm để mình mang vô thêm nha các bạn nha, để cho nó sát. Hoặc là trường hợp mà khi mà cái hạt bum của mình bắt đầu nó xẹp dần á, thì cái miếng Nopull nó bắt đầu lỏng nha các bạn, thì các bạn phải bắt buộc là phải chèn thêm ha, phải chèn thêm cái đệm siết này nè, để cho cái miếng Nopull nó tiếp tục nó chạm vô cái hạt bum tiếp. Như vậy thì nó mới có tác dụng. Tại vì nó đang xẹp dần rồi thì bắt đầu cái khuyên mình với cái miếng Nopull nó lỏng ra, thì mình phải siết chặt lại nữa. Đó. Giờ cuối cùng là mình sẽ mang cái hạt bi vô nè. Đó, các bạn thấy không? Thì nó phải sát, nó tiếp xúc như vậy nè mới đúng nha. Còn mà bạn mang mà nó còn lỏng á, cái khuyên với miếng Nopull mà lỏng la lỏng lét là không được. Như vậy thì nó không tiếp xúc được vô cái hạt bum thì nó sẽ không có tác dụng, hoàn toàn không có tác dụng luôn. Nó phải chạm vô được cái dao của mình mới được. Đây là cái mặt sau nè, còn này mặt trước của bạn nè. Đó, mình đã mang nè, nó sẽ chạm vô được cái hạt bum của bạn rồi nè. Đó, thì khoảng bắt đầu 1 tuần bắt đầu nó sẽ xẹp dần, thì khi đó nó sẽ lỏng cái miếng Nopull này ra, thì mình bắt buộc mình phải dùng cái miếng đệm này nè, mình bỏ vào để nó siết chặt hơn. Thật ra là mình dùng khuyên 8 là được rồi, nhưng mình muốn ví dụ cho các bạn thêm nên mình sẽ dùng khuyên 10 để cho mình bỏ cái đệm siết vô để các bạn thấy rõ hơn á. Mình ví dụ cho các bạn để các bạn dễ xem nha. Đây là cách mình mang là đúng nhất. Rồi kế tiếp nữa là mình sẽ vệ sinh. Rồi cái thứ hai nữa là bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vệ sinh ha. Thì mình sẽ dùng nước muối sinh lý để mình vệ sinh mỗi ngày 2 lần ha. Đây là cách vệ sinh nha các bạn nha. Mình sẽ đẩy miếng Nopull nè, cái tăm bông nó càng nhỏ càng tốt nha các bạn, sẽ len vô trong đây nè để mình lau. Ví dụ như cái phần dịch của nó chảy ra thì mình có thể lau được nha. Rồi cái điều quan trọng nhất là khi bạn vệ sinh xung quanh này rồi thì bằng nước muối sinh lý rồi thì trở lại cái đầu này là đầu tăm bông khô nha các bạn nha. Mình sẽ lau lại một lần nữa. Tại vì á các bạn không nên để ẩm nha. Tại vì khi mà cái dịch nó chảy ra mà bạn cứ để ẩm hoài á thì nó sẽ khuyết cái da của mình luôn. Đó. Có một số bạn là in luôn cả hình miếng Nopull này nè. Do các bạn không vệ sinh rồi nó sẽ ăn vào, hoặc là nó bị ẩm thì nó sẽ ăn vào ha. Đó là cách vệ sinh. Rồi các bạn nhớ là một đầu nước muối sinh lý và đầu còn lại là phải là tăm bông khô ha. Rồi đây là phần ở trước nè. Đó, mình sẽ vệ sinh xung quanh. Mình cho cái cây tăm bông nó len vào nha các bạn nha. Rồi trở cái đầu này lại là đầu tăm bông khô, len xung quanh. Đó, như vậy mình mới lấy cái phần dịch mỗi ngày nó có chảy ra thì nó khô ráo nha. Các bạn nhớ làm lại cái thao tác quan trọng cuối cùng, đó là đầu tăm bông khô ha. Đó là cách vệ sinh của mình mỗi ngày. Oh no, that is what they all say when they see me pouring some oil. Oh, then gets empty again. Better fill it up for. Ok, vừa rồi thì Trúc đã chia sẻ thứ nhất là cách mang Nopull, cái thứ hai là cách vệ sinh. Bây giờ là cái thứ ba thì cũng rất quan trọng nha các bạn nha. Thứ là việc cần tránh để kết hợp tốt hơn khi mà bạn mang cái Nopull. Thứ nhất là bạn không ngủ đè lên ngay chỗ vị trí đã mang Nopull nè.
Cái thứ hai nữa là mình không để va đập khuyên. Cái thứ ba nữa là mình sẽ không để vướng khuyên nè. Và thứ tư là mình nên ăn kiêng trong giai đoạn mà mình mang cái Nopull này, đó là ăn kiêng nếp, rau muống và tôm ha. Và một cái nữa là thứ năm là mình nên kiêng tránh cho khi mà tắm thì mình tránh nước, kiêng nước khoảng tầm 3 ngày đi các bạn. Thì như vậy thì sẽ giữ cái khô ráo hơn ở phía trong cái miếng Nopull thì sẽ tốt hơn. Thực sự là khi mà mình mang Nopull rồi thì mình phải kết hợp với những cái điều cần tránh này thì cái quá trình điều trị của bạn sẽ diễn ra tốt hơn. Thì khi mà bạn mang Nopull thì tầm khoảng mình để ý là khoảng 1 tuần là bắt đầu nó có thuyên giảm rồi. Thì bạn nào mà có bị cái hạt bum mà dưới 6 tháng thì nó sẽ điều trị được khoảng tầm 70 đến 80% ha. Còn nếu mà đã trên 1 năm thì nó thuyên giảm từ 50 cho tới 70%, hoặc có thể nó có làm tốt hơn, là một điều rất là tốt. Và mình đã thăm khám cho bạn đã mang Nopull thì đây là kết quả của bạn sau khi 1 tuần đã điều trị bằng miếng Nopull ha. Thì các bạn có thể xem ở video clip ở bên đây. Mình sẽ mô tả và nói rõ hơn để cho các bạn có kết quả tốt hơn, để mình có thể mường tượng ra là khi sử dụng Nopull sẽ có kết quả tốt như thế nào. Chào các bạn, hôm nay là mình sẽ thăm khám lại cho bạn này là sau khi sử dụng Nopull 1 tuần nha các bạn nha. Thì bây giờ mình sẽ mở khuyên ra để kiểm tra cho các bạn, cho bạn này. Rồi, mình sẽ mở ra nha. Của bạn bắt đầu thuyên giảm rồi nè bạn. Bạn nhìn ha, mình sẽ làm lại rồi, mình sẽ vệ sinh lại cho bạn. Tại vì trong quá trình lúc mà mang Nopull thì các bạn phải chú ý ha, mình vệ sinh thường xuyên, mình sẽ lấy được nhiều cái dịch ra nè. Đó, khi mà mình ấy ra cho bạn nè. Đó, thì hôm nay là tiến triển rất là tốt luôn nha. Hồi tuần trước là của bạn đây có một cái hạt bum nhỏ, thì hôm nay nó đã tan rồi nè các bạn, nó xẹp dần rồi nè, ở phía sau nè. Rồi, ở sau của bạn là láng luôn nè, nó mịn luôn rồi đó. Hồi tuần trước của mình nó có một phần u trên đây, nhưng mà nó sẽ bị ít hơn ở phía trước. Giờ ở phía trước nè, ở phía trước đã xẹp rồi. Giờ bạn chỉ cần siết Nopull lại một chút xíu và bạn sẽ mang thêm 1 tuần nữa là sẽ khỏi hẳn luôn nha các bạn nha. Đây là kết quả của bạn đạt được rất là tốt luôn. Rồi, các bạn nhớ nha, chú ý là mình phải vệ sinh sạch sẽ để tránh tình trạng là nó bị ủ hơi thì nó dễ bị khuyết cái da ở trong đây nha. Để mình sẽ mang cho bạn thêm 1 tuần nữa, rồi mình sẽ review cho các bạn sau kết quả nhé. Ok, các bạn đã xem được cái review của mình sau 1 tuần bạn ấy đã sử dụng cái Nopull thì đã có kết quả rất là tốt. Các bạn đã giảm được khoảng 60% rồi đó các bạn. Mình thì đã chuẩn bị hàng sẵn ở trên Shopee và mình để link ở phía dưới. Các bạn có thể bấm vào trực tiếp và mua trên Shopee, hoặc là inbox vào trang fanpage thì để nếu mà mình có thắc mắc thì các bạn nhân viên sẽ giải đáp cho mình nhé. Và bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video sau. Bye bye. When they see me pouring some oil, oh, then gets empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it. See what I see in it, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody. Máy chuẩn bị nha, sẵn sàng. 1, 2, 3, bắt đầu.